Hi, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người quay trở lại với series review họa cụ của Lỗ Béo Studio. Hôm nay Lỗ sẽ giới thiệu và review chi tiết với mọi người bạn Van Gogh 15 màu này nhé. Thực chất đây là bộ 12 màu và được tặng kèm 3 pen miễn phí nên tổng cộng có 15 màu mọi người ạ. Van Gogh thì chắc hẳn là một thương hiệu màu nước học sinh sinh viên cao cấp khá là quen thuộc tại Việt Nam rồi. Đây là một thương hiệu lâu đời đến từ Hà Lan với chất lượng màu được nhiều họa sĩ đánh giá là có khả năng gần chạm đến hạng họa sĩ nhất trong tất cả các hãng màu cùng phân khúc. Thiết kế bộ này được bọc một lớp bóng kính và một tấm bao bì bọc bên ngoài như thế này chứ không cho vào hộp như các hãng khác. Xin lỗi mọi người vì mình đã bóc trước ra mất rồi. Hộp được thiết kế nhựa trắng có dập nổi logo bên trên, chất nhựa lì lì sờ rất là thích. Tuy nhiên thì chất liệu này mình thấy hơi dễ bám bụi một chút. Nhìn phía sau hộp giống kiểu mấy viên phô mai ấy mọi người ạ. Bên trong màu được phủ một lớp băng dính trong suốt, khi sử dụng chúng ta hãy bóc lớp này ra nhé. Ngoài ra thì trong bộ này cũng được tặng thêm một cây cọ travel của hãng size 6. Phần đuôi bút này mình thấy là có nhiều bạn mua về hiểu lầm là cọ bị gãy, nhưng mà thực ra đây là thiết kế của hãng để hỗ trợ gỡ pen màu ra. Chúng ta có thể đưa đuôi cọ vào khe này để lật pen màu ra và thay thế pen mới nếu mà hết màu. Khi sử dụng cọ chúng ta rút đầu cọ ra rồi cắm ngược lại để sử dụng nhé. Mình rất là thích thiết kế của mấy cây cọ travel vì rất là tiện lợi, lại dễ dàng mang đi mà không sợ hỏng lông cọ cũng như là chiếm quá nhiều vị trí. Tuy nhiên thì giá mỗi cây travel mua lẻ thường khá là đắt mọi người ạ. Do vấn đề về thay đổi khí hậu nên là khi về Việt Nam có một số màu của hãng thường bị phồng lên, ví dụ như hai mã vàng và hồng này. Ngoài ra thì sẽ có một số màu sau khi tiếp xúc nhiều với không khí một thời gian cũng sẽ có hiện tượng phồng lên. Như ở bộ này mình đã dùng được 1 năm rồi, các bạn có thể thấy là màu vàng, trắng cũng hơi phồng lên. Còn màu hồng thì mình thích tông đó quá nên là đã vơi đi khá khá rồi. Màu phồng lên thỉnh thoảng cũng sẽ dính lên nắp khi đóng lại như là cái màu nâu ở bộ cũ của mình. Tuy nhiên thì vấn đề này cũng giống như với màu Leningrad, White Knight, Sonnet hay bị chảy thì hoàn toàn là không làm ảnh hưởng tới chất màu nha mọi người. Mọi người có thể cân nhắc trước khi mua để tránh hiểu lầm là sản phẩm bị lỗi nhé. Chất màu thì mình thấy là rất là trong và độ chuyển màu khá là êm, đặc biệt là hai tông xanh dương cũng không hề bị keo mà rất mượt. Mình khá thích màu xanh da trời trong bộ này vì ít có hãng nào có màu xanh tươi, mịn mà vẫn giữ được độ trong tương đối như vậy. Màu đen này hơi ngả với tông xanh đen một chút, khá là dễ phối màu. Mình có làm thêm một bảng màu nữa để giúp mọi người thấy rõ hơn sắc độ của màu cũng như chất màu khi sử dụng với lượng nước khác nhau sẽ như thế nào. Chúng mình cũng sẽ làm thêm bảng này trong các video sau của Lỗ Béo Studio để mọi người có thể cảm nhận rõ và chi tiết hơn về từng màu trong bảng màu nhé. Mình thấy là đôi khi có một số màu sử dụng ở dạng đậm đặc khá keo, nhưng khi pha với lượng nước vừa đủ thì lên màu rất đẹp và trong. Thường thì những màu đó chúng ta sẽ hạn chế sử dụng màu đậm đặc để nhấn sáng tối trong tranh để tránh trường hợp tranh bị xỉn, keo hoặc là vón cục do chất màu. Thay vì thử độ loang chỉ bằng màu vàng và hồng như trước thì từ giờ chúng mình sẽ cố gắng test độ loang này bằng các giải màu để mọi người có thể cảm nhận được độ loang của đa số các tông màu trong bảng. Các bạn có thể thấy là độ loang của các tông vàng, đỏ, hồng, xanh da trời khá là mạnh. Về tông nâu thì chưa được tốt lắm. Bây giờ mình sẽ sử dụng bạn Van Gogh này để hoàn thiện một bức tranh trên mặt sau của giấy Nabia qua phát nhé. Channel thấy là mọi người đề xuất làm lại series Cung Hoàng Đạo rất là nhiều nên là chúng mình sẽ đến với series Cung Hoàng Đạo hoàn toàn mới nhé. Thay vì đợi theo tháng thì chúng mình sẽ vẽ theo các nhóm thuộc là tính nước, khí, đất, lửa. Một video có thể vẽ từ 1 đến 3 cung cùng một nhóm luôn. Tranh hôm nay mình lấy cảm ứng từ cung Thiên Yết hay còn có tên gọi khác là cung Bọ Cạp. Cause you're fading on. We've been here before. Tell me again, just tell me again and I'll make it right. Don't go through that door. Tell me again, just tell me again and I'll make it right. It is a lie when you tell me that nothing
just leave it be. Đây mọi người có thể thấy là một chú bọ cạp bé bé xinh xinh trong gốc cây rỗng. Trong ấn tượng của mình thì những cô gái cung thiên yết khá là bí ẩn, nên là mình đã tưởng tượng ra một cô gái thần bí cầm đèn đi trên mặt nước trong một khu rừng vào buổi đêm. Để tăng thêm sự bí ẩn thì mình đã quyết định là chọn các tông màu hơi tối một chút cho tranh này. Ánh sáng từ cây đèn là nguồn sáng duy nhất và khá mạnh, nên là mình lựa chọn màu xanh đen cho áo cô gái để tăng sự tương phản và làm nổi bật nguồn sáng trong đêm. Ở khu vực có ánh sáng mình sẽ tô tông hơi tươi một chút so với các tông ở vùng tối để thể hiện ánh sáng. Sau một thời gian khá là dài trải nghiệm từ màu chiết, màu dạng viên nén đến dạng tuyết thì mình thấy là chất màu của Van Gogh có nhỉnh hơn so với các hãng cùng phân khúc như là Winsor & Newton, Goldman, Mungyo, Kansai Tambi, Shinhan-pro và có thể đứng ngang với một số dòng màu hạng họa sĩ như là White Knight, Paul Rubens hay là Supervision. Bộ 15 màu mình đang sử dụng có giá là 460.000. Mức giá này nhìn qua thì khá cao so với mặt bằng chung các hãng màu hạng học sinh sinh viên trung cấp phổ biến trên thị trường, nhưng mà mình thấy đây là một mức giá khá là hợp lý và xứng đáng cho bộ này. Với chất màu và bảng màu mình thấy là rất cân bằng, vừa phải. Ngoài ra chúng ta còn được tặng thêm một cây cọ travel khá là xịn sò nữa. Còn về các nhược điểm về chất màu có thể bị phồng bởi lý do thời tiết, cũng như là một số nhược điểm về thiết kế bao bì như là khâu dán bóng kính trong có chất dính có khả năng là để lại keo bên trong bộ màu nếu mà không bóp cẩn thận, thì mình thấy là vẫn có thể chấp nhận được. Nếu các bạn không ngại các vấn đề trên và có đủ tài chính thì mình thấy Van Gogh là một hãng màu đáng để trải nghiệm. Màu phù hợp với đa dạng thể loại tranh từ minh họa đến phong cảnh, cũng như là phù hợp với cả các bạn mới tập hoặc là đã tập vẽ lâu rồi mà muốn trải nghiệm thêm. Ngoài bộ này ra thì các bạn có thể tham khảo thêm bộ 24 màu viên nén hoặc là màu chiết tại lotstore.vn nhé. Vậy là mình đã hoàn thành xong bức tranh này rồi. Hy vọng là video có ích với mọi người. Và nếu mọi người muốn channel review họa cụ nào thì hãy để lại comment số phía bên dưới để chúng mình sẽ làm dần nhé. Đừng quên like, share video và subscribe channel để tiếp thêm động lực cho team chúng mình. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người những video sau nhé. Bye bye!